Xin mọi người, dù lãnh mình vào video nhưng mà mình vẫn chưa có thể làm video với bạn được nha. Bây giờ thì mình mới có thể làm video. Sao mà con kêu như này nữa? Cái bếp này nó không biết làm các bạn. Chưa tự mình cũng không hay cười văn. Không biết có bạn nào đang chơi cùng mình không? Và comment tí nào. Được các bạn ơi, có cơm trắng nào. Đồ bọn nó chơi tiên các bạn ạ. Đừng có bắn con nữa, con không làm gì này đâu. Đồ bắn chết trước này các bạn. Bắn. Ok, thắng cho các bạn nha. Trời ơi, mình vẫn chưa kịp thắng rồi. Thôi không sao. Thì tiếp theo nè. Không biết có bạn nào đang chơi cùng mình không? Và comment tí nào. Thế này đừng phát cơm chó cho bà mày nữa. Ok luôn anh em. Đây, con này. Mày đứng im. Mày thấp tu. Lại không có Kelly mà thôi Kelly có lẽ quá gì đâu. Thôi con kia mình cứ không chết cho được con những nhà. Tụi anh đã rồi. Nhọc chưa? Mày quá. Em không có thể đây được. Thế thôi. Một tí nữa là mình thắng rồi các bạn ạ. Mà không được. Trời ơi, nghĩ đi nghĩ lại mình cũng thấy tức đó. Các bạn sẽ hỏi mình rằng là mình không có. Các bạn đã nhìn kỹ chưa? Thật ra thì mình chỉ có 6 kim cương thôi. Mình rất muốn quay kim cương. Á đồ. Kêu. Á đồ. Thôi bắn nó thật tao đi. Con lại được mày đấy. Chứ thằng kia mà thắng thì tao sẽ. Mình cứ còn sống đây các bạn. Dưới than hối tiếc. Bắn những thằng kia đi. Mình giết thằng nữa đi. Thật là láo đều các bạn ạ. Mình không nghĩ là còn thằng này đâu. Ok các bạn, đồng đội mình cũng đã thắng rồi nha. Đây
bạn nghĩ đi một con khẩu nào? Thôi thì mình không có khẩu nào này thì mình cũng dùng khẩu để ken rồi các bạn ạ. Này, baby shark baby shark baby shark. Cái con này mày không có người yêu là mày phải giữ đích của tôi nữa. Sao vì tao không cần người yêu bởi vì tao vẫn còn bé. Cái gì đó của bọn á đồ bắn gì bắn kinh đấy. Đau nha hay thật đấy, ảo thật luôn đấy các bạn. Ảo mà không một ảo luôn ấy. Rồi nếu mà chơi xong trận này mình sẽ kết thúc video nha. Bây giờ để là mình không còn cái bạn này đâu. Nó đưa ngô bật kết ngô bật kết. Các bạn ơi, mình đã phát hiện được nhưng mà mình không dám nói cho nè. Trời ơi, bằng vậy mình chết hai lại còn hai à? Đi chúng ta làm gì? Kiểu bị khách mời nhá. Các bạn ơi, vừa nãy mình đã bấm con không kịp các bạn ạ. Các bạn nào muốn thích chơi tử chiến giống mình không? Mình rất là muốn chơi tử chiến, nhưng mà cái kiểu mình chơi thì nó đẹp lắm. Không mất nhiều cái máu đấy nhỉ. Thằng này sao mỗi lần mà cứ bắn ngu là mày phải đến tao. Đừng có mà đến tay tao nhé. Lợi mày. Sao nó lại không mua màu bê này các bạn nhỉ? Vâng, thì các bạn chỉ nhìn thấy tôi chỉ có 6 cái thôi. Các bạn ơi, có bạn nào thích cái này không? Chứ tôi là tôi thích lắm đó. Mà không biết cười. Thôi, kết thúc clip nha. Bye bye các bạn nhiều. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình.